Des lettres soigneusement rangées. Voici ce que j'ai reçu de mon grand-père. Aucune histoire n'a été construite entre lui et moi. Un souvenir d'enfance vague et lointain d'un homme déjà âgé, d'abord tenu à distance. L'enfant que j'étais était mis à l'abri de la profonde discorde qui existait entre lui et mon père. Et voilà que des mots par milliers me sont offerts. Toute cette correspondance s'adresse à ses parents, mes arrière-grands-parents. Les premières évoquent le début de la Seconde Guerre mondiale. Le soldat donne de ses nouvelles à sa famille. Puis un long silence jusqu'à la fin de la guerre. Je feuillette rapidement et je découvre l'Indochine. « 10 octobre 1948. Qinjiao, au soir. Alain va à l'école. Ça, c'est un événement capital. Le 1er octobre à 9h, en franchissant la grille de l'institution, il est entré sans trop s'en rendre compte dans la seconde phase de son enfance. Sacré Petiot. De penser à cela ici, si loin de vous et de lui alors qu'il est près de minuit, me fait un drôle d'effet. Seul dans mon bureau, la lampe à pétrole familière m'éclaire de sa lumière chiche. La lune a son premier quartier resplendit dans la nuit calme et violette. Et sur la commode, le crâne de Nguyen Van Sao, le premier Viet Minh que j'ai abattu, ricane sinistrement. Je me sens troublé. Cet homme m'inquiète et me fascine. J'aimerais le haïr et remettre ses lettres à l'oubli. Mais il est maintenant en face de moi, officier de la coloniale au parcours singulier, acteur d'une histoire qui finit mal. Ma mémoire glisse sur une guerre oubliée, à un point que je peux me demander si elle a réellement eu lieu. Elle paraît d'un autre âge. Pourtant, mon pays continue de rapatrier les restes mortels des soldats enterrés en Indochine. Il n'est pas loin le temps où la France croyait à son empire. La mémoire est aussi un enjeu entre nations. En 1986, suite à de longues négociations, la France obtint du Vietnam de pouvoir rapatrier les corps de ses soldats. Pour la plupart, ils se trouvent maintenant dans la nécropole de Fréjus. Le 8 juin 2005 fut célébrée la première journée du souvenir des guerres en Indochine. 12 nouveaux corps furent inhumés. Je suis née en 1960 à Vung Tau, au sud du Vietnam. Je suis le 7e enfant d'une famille de 9. Au Vietnam, une famille nombreuse était signe de prospérité et de bonheur. Malgré tout, traversant les 2 guerres, mes parents ont dû doubler leurs efforts pour nous offrir un niveau de vie convenable. « 1960 était également l'année de la création du Front de libération du Sud-Vietnam, dirigé par les communistes et soutenu par le Nord-Vietnam. J'avais 5 ans et nous vivions à Saigon lorsque les premiers soldats américains ont été engagés sur le terrain. Mes parents travaillaient tous les deux. Mon père était professeur de lycée en histoire et géographie. Ma mère occupait un poste de secrétaire dans une banque.
Fin avril 1975. Suite à la chute de Saigon, le pays se réunifiait. Mes parents faisaient le choix de l'exil vers la France grâce à la nationalité française de ma mère. Je venais d'avoir 15 ans. « 24 avril 2005. Guillaume et moi arrivons à Saigon, devenue Ho Chi Minh Ville depuis la réunification. La ville est en fête. Il y a 30 ans, jour pour jour, j'avais peur de mourir à Saigon. Mais la vie m'a préservé des chances et me voilà libre de revenir sur mes pas. Je suis heureuse de ce bain de foule, d'entendre les mots paix, réunification, indépendance. Nous voilà au Vietnam. Thi-Bac est à mes côtés. Elle se sent libre et moi j'ai le sentiment d'un exil à l'envers, comme si j'avais quitté ce pays dans un lointain passé. J'arrive au Vietnam dans les pas d'un autre homme. Les seules traces sont ces lettres. Je me confronte à une amnésie au-delà de laquelle j'aimerais voir et comprendre le passé. « 21 avril 1948, Saigon. Mes chers parents, depuis 8 heures ce matin, je suis en Indochine. En effet, c'est l'heure à laquelle le Félix Roussel a jeté l'ancre, à quelques encablures du cap Saint-Jacques, pour recevoir à son bord les autorités venant de Saigon. Un officier du premier bureau de l'état-major est venu procéder à nos affectations. J'avais à choisir entre la Cochinchine et le Tonkin. Avec Thierry Kunst et Mandar, un lieutenant FTP de la Corrèze, nous avons choisi le Tonkin. La plaine des joncs et la guérilla dans les rizières ne nous disent en effet rien qui vaille. Ce soir, un crétin de Troufion qui se baignait dans le Mékong, près du Félix Roussel, a failli se noyer subitement pris d'une crampe. Il fut sauvé in extremis par 2 indigènes qui traversaient le fleuve en barque et se trouvaient à proximité. Témoin de l'affaire, j'ai cru devoir remercier les 2 sauveteurs indo-chinois et leur offrir un billet de 10 piastres qu'ils acceptèrent. C'étaient des gens apparemment d'humbles conditions. Ils ont semblé agréablement surpris de mon attitude. C'est par de menus faits quotidiens que l'on pacifie les esprits, et c'est de cette façon que je conçois mon rôle d'officier français. S'il me faut me battre, je le ferai avec courage. Mais je préfère par d'autres méthodes faire régner la paix dans mon secteur. Ce 30 avril, le pays tout entier célèbre le trentenaire de la victoire de 1975. Les dernières minutes de la guerre du Vietnam se sont déroulées dans cette ville. Elle pavoise et un grand défilé est au programme. Toutefois, le site n'est pas accessible à tout le monde. Il faut avoir son badge, être accrédité. Ma nationalité et ma fonction me donnent le droit d'être ici, au cœur de la parade. J'étais là aussi au mois de mai 1975, parmi la foule d'adolescents venus des écoles pour applaudir l'armée de libération. Chữ S của Tổ quốc Việt Nam thân yêu, đồng bào các dân tộc dù đa số hay thiểu số, vùng cao hay đồng bằng đều có một lòng yêu nước nồng nàn, nhất định hy sinh chứ không chịu làm nô lệ dưới ách giặc ngoại xâm. Trong cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc và độc lập tự do thống nhất đất nước, đồng bào các dân tộc đã đoàn kết một lòng, muôn người như một, trực tiếp cầm súng chiến đấu chống kẻ thù chung. Đó là những thạc sĩ, tiến sĩ, công luận, thâm niên ngày càng tăng trong các giảng đường đại học trong và ngoài nước, là những doanh nhân trẻ dám nghĩ, dám làm, không ngừng tự đổi mới
9 juin 1948, Kienan. On se fait des illusions en France sur le cas digne d'intérêt de nos frères de race jaune, épris de liberté et luttant pour leur indépendance. Ces gens-là, depuis toujours, ont eu des maîtres. Ils en auront encore, car on ne transforme pas du jour au lendemain des esclaves en hommes libres. Souhaitons que leur chaîne future ne soit pas plus lourde que celle que leur impose à la France. Mais déjà, leurs méthodes et procédés d'élection nationale, qui sont une douce rigolade, bien que leurs résultats soient pris très au sérieux par la grande démocratie américaine pour qui l'expression du suffrage universel représente le nec plus ultra, laisse pressentir ce qui les attend quand la France aura passé la main. Allons, mes chers parents, je termine en vous envoyant avec toutes mes affectueuses pensées, mes plus tendres baisers. André. Sonam est un écrivain qui sait faire vivre, à travers l'écriture, les traditions et habitudes du sud du Vietnam. Il vit à Ho Chi Minh Ville. Hồi ngày 30 tháng 4, xin bác kể lại bác ở đâu? Đương bị nhốt, bị Mỹ quốc gia nhốt. Nhưng mà phải nói cho công bình, Mỹ có 2 thằng kêu là phản chiến thượng nghị sĩ, Senator Deputy gì đó, chưa phỏng vấn à. Tôi trả lời, nói chị hỏi một câu là có bị tra tấn không? Tôi nín thinh. Nói có rồi mà nó đi hồi quốc gia đánh mình thấy mẹ. Tôi không biết. Thì ngày 30 tháng 4 là buổi chiều đó là bác được 12 giờ mấy gì đó giải phóng. Nhưng mà cái khám chưa ai mở, tự mình mở mình về. Giọng cửa riết rồi sao hồi nó sức cái bản lề ra vậy. Đi chơi nữa. Cái Sài Gòn này vui cái đó. À la rentrée scolaire de 1975, je découvrais au collège un bouillonnement à la fois excitant et inquiétant. La direction avait changé, nous n'avons pas revu au complet nos professeurs et surveillantes. La nouvelle direction utilisait un vocabulaire qui nous était jusqu'alors inconnu et nous invitait à faire de même. Camarades, fantoches, contre-révolutionnaires, cadres politiques. Mon collège était devenu mixte et je participais à une vie sociale avec les garçons jusqu'alors inconcevable. Pour célébrer la victoire du socialisme, la direction des écoles organisait des manifestations et défilés publics. Il y avait aussi des cours de politique en amphithéâtre. Nous menions une vie à l'école où nous n'avions plus à étudier. Alors que mes amis partaient en action collective à la campagne, je laissais cette ébullition derrière moi avec beaucoup de regrets. Mes aventures m'attendaient à quelques 12 000 km de Saigon, en France. The town is small, I grew up there. The town where I grew up is small. Yeah, they are that big. Okay, that big. bây giờ em lớp 11 rồi, em nghĩ đến tương lai của em lúc thi tú tài xong sẽ làm cái gì? Dạ, thi tú tài xong là em thì chắc chắn không phải thi đại học, nhưng mà em định vô theo ngành kinh doanh. Tại sao em nghĩ tới cái ngành đó? Dạ, tại vì khả năng mình phù hợp, thấy khả năng phù hợp với lại cũng thích. Em nghĩ là 11 ra sẽ có chuyện làm về kinh doanh. Dạ, nếu mà làm về kinh doanh hoặc là làm bên marketing thì dễ kiếm công việc hơn. Còn bên kinh doanh thì chắc là tự lực nhiều hơn. Thì
dụ như marketing thì sẽ làm cho cơ sở nào? Là mấy công ty quảng cáo lớn thì tại vì em nghĩ là quảng cáo thì không bao giờ nó thiếu được, nên thành ra cái nghề mình không có bị thiếu. Anh có nhiều bạn trẻ có nghĩ như em không? Dạ chắc cũng nhiều. Bây giờ là giới trẻ lên kinh doanh cũng nhiều. Lai em học thi tú tài xong rồi sẽ làm cái gì? Em muốn kinh doanh về một cái gì đó mà có thể giúp đất nước Việt Nam đi lên tiến bộ hơn. Giúp đất nước Việt Nam tiến bộ hơn là phải làm sao? Phải nỗ lực hết bản thân mình để phát triển những ngành kinh tế của Việt Nam. Tại vì so với các nước khác trong khu vực thì Việt Nam không phải là một nước phát triển hơn họ. Mình còn đi sau rất là nhiều nước như là Thái Lan, Singapore. Em có đi qua mấy nước đó chưa? Dạ chưa, nhưng mà hè này em sẽ đi ạ. Còn em có đi ra ngoại quốc thì nào chưa? Em cũng chưa đi, em cũng định hè này em sẽ đi. Năm ở đây nữa rồi em sẽ qua du học ở nước ngoài để tìm hiểu thêm về các sự phát triển của nước ngoài. Tức là sẽ đi nước nào? Em thì vì là em sẽ theo ngành y cho nên có lẽ em sẽ đi nước Pháp. Em sẽ theo ngành gì? Ngành y. Là làm cái gì? Dạ làm chắc là em có thể sẽ làm dược sĩ. Làm dược sĩ? Dạ. Thành ra em có thể đi Pháp? Dạ. Em có gia đình ở bên Pháp không? Dạ, em cũng có gia đình ở bên Pháp. Thành ra em cũng biết một vài chuyện về đời sống bên Pháp mà. Dạ, em thì em chỉ được biết sơ sơ là ở bên Pháp nó khác với bên Mỹ. Bên Mỹ có thể nói là một cái thành phố năng động, thì ở bên Pháp là thuộc về dạng cổ kính hơn. Nó có vẻ gì đó nói về chữ lãng mạn. Nghĩ vậy. Aujourd'hui, les adolescents veulent parler anglais et faire du commerce international. Avec eux, je ne peux pas parler du passé. Leur apparent désintérêt pour l'histoire des guerres m'a d'abord semblé quelque peu fautif. Mais il est vital pour eux d'en sortir. Ils doivent bâtir leur projet de vie sur d'autres rêves que ceux de leurs parents imprégnés de souffrance. Sonna a fréquenté l'école des Français avant la guerre d'Indochine. Nous lui avons donc fait lire quelques lettres d'André. Nói về cái này không? Dạ. Cô hỏi sao Thì cái anh Guillaume ảnh muốn hỏi là... Tôi thấy cái này nó quá xưa. Nó hơn nửa thế kỷ rồi. Bây giờ nó đâm ra nó lạc điệu hết. Hơn nửa thế kỷ. Và hồi đó người Tây tự tôn nó coi mình không ra gì. Trong này tả không. Thực tế người Việt Nam không phải dở như nó tưởng. Nếu dở như nó tưởng làm sao bây giờ đánh được có ngày nay giải phóng vậy. Nhưng mà người Việt Nam mình có cái này, mà cái đó là cái đức tính. Tây nói người Việt Nam hypocrisy, rằng hypocrite. Cái hypocrisy đó lệ nó tự vệ nó. Má nói thiệt cái chết mẹ. Nhưng mà anh Guillaume này là anh muốn hiểu Việt Nam nữa còn lâu lắm. Có thể nó không bao giờ hiểu được Việt Nam được. Bởi vì nó là phương Đông là phương Đông mà phương Tây là phương Tây. Nous pensions mener l'entretien en français. J'ai cru un moment que je pourrais intervenir. Rien de cela n'a eu lieu. J'aurais aimé qu'il parle longuement des lettres. Je l'attendais et il m'a glissé entre les mains. Il ne peut pas en être autrement. Sonnam a préféré nous expliquer les pressions de la vie moderne sur les Vietnamiens, l'attraction du dollar et son influence sur la société. Nous montrer son bistrot de quartier et parler du coût de la vie par rapport au salaire dérisoire des jeunes serveuses.
Je ne peux pas demander à Sonnam de m'accompagner à la suite d'un fantôme qui n'existe que dans ma tête. Mais malgré ces affirmations, nous continuons. Tibak m'incite par sa seule présence à ressentir le présent que nous traversons. Si nos chemins de vie divergent, nous avons accepté de les mettre en commun tout au long de ce voyage. L'un d'eux passe par Hanoï, dans le nord du pays, la capitale et la dernière étape avant le delta du fleuve Rouge, où André fut affecté. « 30 avril 1948, par le train. Ça, c'est un poème. Un vrai train du Far West comme on en voyait au cinéma il y a 20 ans. Plus de 6 heures pour faire 104 km. Par-dessus le marché, la ligne est parfois minée et attaquée par les Viettes. Aussi, devant la locomotive, il y a 2 ou 3 wagons plats qui ont pour mission de sauter éventuellement sur les mines. Des voyageurs de toutes les races, avec chacun leur odeur propre et des bagages invraisemblables. Des wagons plus anciens que ceux de l'antique ligne Alençon-Nogent-le-Rotrou. Tout s'est fort bien passé, à l'aller comme au retour, pas l'ombre d'un rebelle. Nous nous rapprochons du théâtre d'opération d'André. Il occupa plusieurs postes qui se répartissent autour d'Haiphong dans le delta du fleuve Rouge. L'un d'eux se trouvait à Kienan, aujourd'hui incorporé à la ville de Haiphong. Ce bourg était en 1948 au milieu des rizières. « 29 mai 1948, Kienan. Curieux pays que l'Indochine. Tout est excessif ici. Il n'y a pas que la température, mais aussi la beauté des fleurs, la somptuosité, le mot n'est pas trop fort, des papillons. La fertilité du sol, la cruauté des Viettes, la violence des averses, la vénalité des fonctionnaires indigènes, le pullulement des moustiques, la grosseur des rats, la prolifération des niakoués, la puanteur des marchés, le mauvais état des routes et le coût de la vie. Bác có biết cái lô cốt này Cô sẽ Pháp á. dạ Pháp á. bác ở đây lâu chưa? Tôi thu bé chứ. Chắc bác biết cái lô cốt này từ lâu rồi. Đúng, cái này có từ lâu rồi, từ thời Pháp rồi. Pháp. Tại sao không Có từ thời Phở Đăng Sa. Lúc nó đục với người ta đến nó nghịch nó đục sao ấy. dạ. Tại sao không đập bỏ đi để lấy chỗ? Đắp làm sao đục rắn. Cái này nó rắn lắm. Rồi mới đập. Với hai là cái này của cơ quan nhà nước cho nên người ta không đập. 22 août 1948. Depuis le début de mon proconsulat, les Viet Minh ont borné leur activité à la coupure de lignes téléphoniques et à l'érection sur la RC5 d'Arc de Triomphe en l'honneur d'Ho Chi Minh. Travail nocturne, bien entendu. Par contre, je leur ai arrêté dans les villages une quinzaine de touvés, membres des comités d'assassinat et d'agents de renseignement. Il convient cependant de monter sans relâche une garde vigilante. La sécurité ici n'est qu'une trompeuse apparence. Il faut rester aux aguets pour éviter toute surprise. L'ennemi est partout. Le coulis, le paysan dans sa rizière, le chef de village, le marchand ambulant, le passeur du bac, le pêcheur. Tous gens d'aspect innocent doivent être a priori suspectés. Dans cette zone du delta, il n'y a pas actuellement d'opération proprement militaire. Nous sommes employés à la répression du terrorisme.
Mon grand-père avait gardé la tête de son premier Viet Minh abattu sur la commode. Je repense à cet homme, Nguyen Van So. Je cherche son nom sur les monuments aux morts, en vain. Le pays honore ses morts, la France aussi honore ses morts, notamment ceux de la Résistance, avec des monuments similaires. André était un héros de la résistance française à l'occupation allemande. Je l'admire. Son frère et plusieurs de ses amis sont morts de cet engagement. Je regarde à nouveau ces plaques, avec le nom de Nguyen Van So en tête. Annette a connu André pendant ses années de résistance en Normandie. Ils étaient amis. On sortait de la guerre, on avait tout à reconstruire, on avait les problèmes quotidiens autour de nous. Moi j'étais en fac, on n'avait pas de matériel, on n'avait pas où se loger, on habitait dans des baraquements. Donc l'Indochine, c'était loin et beaucoup de gens avaient l'impression qu'on avait déjà bien assez de soucis avec la France. Ça c'était très loin. Et ils ne voulaient plus non plus peut-être entendre parler de guerre. On sortait de guerre. Et d'une guerre qui s'était déroulée quand même sur notre sol, particulièrement ici en Normandie. Donc vraiment, les gens, non, la guerre, ça leur disait rien du tout. Est-ce que vous pouvez expliquer comment il passait de la résistance, c'est-à-dire pour retrouver la liberté de son pays, aller faire une guerre qui était... Une guerre... Oui, ça, bien entendu, c'était... Est-ce qu'il l'appelait guerre coloniale? Alors, d'une part, justement, il refusait d'appeler ça guerre coloniale. Et il a écrit une lettre à mes parents où il s'en expliquait, et je crois que, vraiment, il disait tout ce qu'on peut dire là-dessus. Le problème indo-chinois, extrêmement complexe, comme n'importe quelle question dans ce climat. Bon, il est impossible de l'étudier en quelques lignes. Cependant, je vais vous dire pourquoi je me bats en parfait accord avec ma conscience. Parce que si la France est quand même une grande nation, il lui faut des colonies, des bases extérieures, des ressources multiples, une grande étendue territoriale. André adorait Rousseau, était tout à fait adorait tout le siècle des Lumières, et pour lui justement ça symbolisait la France et l'esprit de la France et la civilisation française. Et quand il allait même en Indochine, c'était pour apporter un petit peu de cette civilisation française partout où il allait. Dans les écoles, il ne faut pas oublier que nous apprenions en histoire et en géographie l'Empire français, l'Empire colonial français. Il avait été formé là-dedans, il avait étudié ça pendant toute sa jeunesse, aussi bien à l'école primaire avec ses parents qu'à l'école normale et tout. Donc, pour lui, ça lui semblait aller de soi. Je ne comprends pas qu'on se donne tant de peine pour acquérir des colonies. On y perd beaucoup d'hommes tués par les maladies et beaucoup de millions qui soulageraient les malheureux. Cher enfant, comme on réfléchit peu à ton âge. Ta balle en caoutchouc, ton vêtement de fin coutil, le bon chocolat du matin, le café, la vanille, le quinquina et 20 espèces de remèdes viennent des colonies. Tu parles des malheureux? Songe à la multitude de marins et de cultivateurs, de fonctionnaires et de marchands qui trouvent aux colonies leur gagne-pain et parfois la fortune. Les colonies nous vendent leurs produits. Elles achètent les nôtres et procurent ainsi du travail à nos ouvriers. Elles forment des marins excellents pour notre flotte. On a 1000 raisons de les conserver, d'apprendre aux indigènes la langue française et de leur faire aimer le nom de la France. André fréquenta les bancs de la classe de son père, instituteur de la République. Il devint lui-même instituteur à la veille de la Seconde Guerre mondiale. Cette guerre, tel un cataclysme, fit table rase de tout. Malgré cela, la France a voulu retrouver sa grandeur d'avant. Au bout du chemin, la désillusion. Quant à André, il part, engagé volontaire, confiant son fils aîné à ses parents.
14 février 1949, à Haiphong. Le grand soldat que j'ai pris pour modèle, le général Leclerc, n'a jamais capitulé, lui. Je resterai un officier obscur, mais dans ce monde d'avidité et d'appétit cupide, j'aurais été un homme au service d'un idéal. Et ceci me paraît assez beau pour que les sacrifices que je m'impose et que j'impose aux miens soient légitimés. Vous-même, par votre probité, votre droiture d'esprit, votre vie irréprochable de travail et de dévouement, vous avez conféré à notre nom un halo d'honorabilité du meilleur aloi. Il m'appartient de continuer à donner à notre famille cet éclat de véritable noblesse qui fait qu'une œuvre personnelle s'étend largement au-delà d'une vie. Ce sera l'héritage de mon fils Alain. Et le gaillard, quoique exempt de sang bleu, pourra être fier de nous. Et, s'il a du cœur, devra nous imiter. Cet homme ne doutait jamais de sa légitimité d'être là en colonie. Peut-être que plus que la mort, le doute était son pire ennemi. Dans ses lettres, j'ai cherché quelques signes de questionnement, je n'ai trouvé que des affirmations. J'ai cherché l'homme pour mieux comprendre, j'ai trouvé l'officier dont les pensées portent la marque coloniale. « 23 juin 1950, 21h. Félicitations Alain pour la place de premier à laquelle tu te cramponnes avec une louable ténacité. Ne te laisse pas accabler par la chaleur. Dis-toi que ton papa en supporte une autre qui n'a rien de comparable à celle du doux climat de France. Pense aux bonnes vacances que nous passerons ensemble quand je reviendrai. Nous aurons une auto. Et il me sera très agréable de te poser des cols sur la table de multiplication. Tu écris comme un notaire, selon une expression chère à ton grand-père. Reste bien sage en m'attendant et continue à être le bon petit garçon que grand-père se plaît à louer dans ses lettres. Allons, je termine cette longue missive. La nuit est calme, tout se passe normalement. Mes parents vivent en Normandie. Pendant nos premières années en France, nous ne cessions de relater notre arrivée en 1975. Depuis longtemps maintenant, cette histoire fait partie des vieux souvenirs. Hình này là bữa sáng Sửa soạn để đi đó. Sáng ngày 23 chắc 23 tháng 12 để trước khi đi lấy máy bay. Mắt đứa nào cũng sưng à. Khóc quá chừng. Đi Mình lấy máy bay mấy giờ? Ra Sài Gòn lấy xe ca, rồi xe ca mới đưa lên sân máy bay. Vừa lên sân máy bay ngồi không dám nhúc nhích vậy, tại vì có mấy ông bộ đội canh. Tại sao mà ba má nghĩ tới đi qua bên Pháp, dẫn tụi con đi? Mình muốn ở cũng đâu có được. Ở Sài Gòn những người Việt Nam mà chế độ cũ đã khó sống rồi, thì những người Pháp cũng vậy à. Mà chính phủ cũng có kêu, mà nhờ má còn giữ quốc tịch cho nên mới đi. Thì má cũng nghĩ là đi vì các con đông nè, còn trẻ, phải đi để cho tụi con lo học tiếp chứ. Ở Sài Gòn thì thường bắt đầu từ từ mấy chế độ mới họ bớt công chuyện làm cho mấy người cũ rồi. Đây hình này là Albert, mon grand-père, est né dans le nord du Vietnam en 1900,
d'un père français qui exerçait le métier de négociant et d'une mère vietnamienne. C'est par lui que nous a été transmise la nationalité française. Il paraît que mon grand-père était peu bavard avec ses enfants, mais doux et généreux. Moi, je l'ai toujours trouvé très élégant sur les quelques photos qui nous restent. Tới Charles de Gaulle là chị Kim mới nhận xác thấy làm sao? Tới phi trường thì thấy đẹp, thấy mênh mông. Thì mình cũng ngạc nhiên thôi, nhưng mà lúc đó cái chuyện mà mình đi đó với cái chuyện buồn trong gia đình đó, nó mạnh hơn, thành ra không có để ý nhiều. Có ra phi trường đó thì nói chuyện sao thấy trong miệng ra khói, lạnh quá đó, thấy hơi lạ. Rồi xe hơi mở cửa rồi mấy người nói chuyện cái thấy có khói này kia đó thì hơi lạ, đứa nào cũng ngạc nhiên đó. Chung vô xe mau tại vì lạnh quá mà không có quần áo lạnh. Về tới foyer họ mới phát đồ lạnh. Tức là mình từ trên máy bay mình xuống là mình mặc đồ như ở bên Sài Gòn. Vậy, vẫn đồ thường nữa. Au terme d'un long voyage jusqu'à Wassel en Normandie, nous sommes arrivés un soir devant le foyer Aftam. L'administration nous a distribué 4 chambres au 5e étage. Cela faisait notre bonheur, puisque nous, les enfants, nous aimions les immeubles. Le foyer Aftam était devenu pour nous tous, les quelques centaines de réfugiés, notre adresse commune. Ici, notre nouvelle vie a commencé à prendre racine. Tout était à apprendre. La langue, le temps, les regards, les gestes, les rires, les habits, le froid, le rhume, ainsi que l'étrangeté qu'on représentait aux yeux des gens. À Saigon, avant notre départ pour la France, j'attendais avec impatience l'âge où mes parents allaient m'offrir une tunique traditionnelle d'une belle couleur, une áo dài, comme en portaient ma mère et mes grandes sœurs. À Wassel, je ne savais plus à quoi rêver. Còn cái hình này là má ở trong... Hình này là chụp để kỷ niệm đó. Cái áo dài đó là cũng may Sài Gòn. Hôm đó làm bếp, làm cơm Việt Nam. Bà biểu thôi giờ Madame Phạm làm một vài món cơm Việt Nam cho tụi này học đó. Và thành ra làm cơm xong rồi bận áo dài chụp hình đó. Còn hồi đó tụi con làm sao? Thì tụi con, má thấy tụi con sống cũng giống như chưa có bắt đầu giống theo bên Tây. Lạnh nước đá mà tụi con cứ mang sandal với mang vớ đi chân không rồi ra đi cứ bị rầy hoài. Mấy bà sẽ săn cứ đi chạy theo kiểu mang dài mang vớ hoài. Je suis restée 6 mois à l'école élémentaire Pasteur. Ma seule préoccupation était d'apprendre le français. Nous avions entre 10 et 15 ans. Mes difficultés étaient pesantes et je m'ennuyais de mes amis laissés à Saigon. Et pourtant, face à nos tristesses et turbulences, les adultes de l'école étaient d'une incroyable douceur. « 9 juin 1948, Quienan. La faiblesse de nos propres effectifs ne nous permet pas d'entreprendre d'actions d'envergure. Quant aux Viettes, combattants médiocres, ils ne se hasarderont pas à passer à l'offensive, assurés qu'ils sont de la magistrale raclée qui les attend s'ils émettent cette prétention.
Ainsi, la nuit dernière, 3 d'entre eux avaient franchi le Van Huck avec l'intention de piéger la route avec un obus de marine. Au beau milieu de leur travail, une rafale de fusils mitrailleurs français troue la nuit. Celui qui était en train de barboter le fil de notre ligne téléphonique s'effondre, frappé à mort. L'engin explosa, zigouillant net les 2 autres compères. À l'heure actuelle, leurs têtes, fichées sur des bambous au bord de la route, incitent la population à de saines et profitables réflexions. D'autant plus qu'ainsi mutilés, les guerriers malchanceux ne seront pas admis en leur paradis, ainsi que le prétend la croyance populaire. Tại sao lúc đó bác đi theo cách mạng? Bây giờ bởi vì chúng tôi ở bộ đội cả, vợ chồng tôi ở bộ đội hết. Coi như là ở trong một cái đơn vị bộ đội thì đi đâu thì chúng tôi cùng đi đấy. Chiến đấu là chiến đấu mà sơ tán đi đâu thì lệnh của trên là chúng tôi phải đi. Bác bắt đầu bộ đội là năm nào? Bộ đội là tôi bắt đầu tôi ra đi từ bé đấy, từ năm 46 không? 46, 47, 48 không, đến lúc mà 49, 50, 51 rồi bây giờ bị bắt. Vì vây bắt, xong rồi vây bắt thì có người chỉ điểm, có người của Việt Nam thì chỉ điểm. Đấy, tôi bị bắt thì bị bắt như thế. Bác cùng với nhiều người khác hả? Bắt mấy 3-4 người khác thôi chứ cũng không bắt số người khác thôi. Ví dụ là ở trong cái hầm chẳng hạn thì bắt lên thì là có người ta chỉ điểm mình làm gì đấy, chứ không, nếu không có người chỉ điểm thì Pháp cũng không thể biết được, không thể biết là chúng tôi làm gì cả. Mấy người bắt thì chỉ mục đích là tra xem có phải là đảng viên Đảng Cộng sản không, thì cha thế là chính thôi. Nếu mà cha mà nhận là tôi đấy, là không đánh nữa, nhưng là bỏ tù ngay. Nếu mà không nhận thì còn phải đánh bằng chết đi thôi. Đánh đập thì cũng có người Việt Nam người Pháp người ta chỉ huy cho người Việt Nam đánh chẳng hạn, chứ không thực tế là người ta cũng ít khi đánh mình lắm. Nhưng mà người Việt Nam muốn làm cho người ta, muốn có công lập công đấy, thì là cũng có những người như thế. Còn những người Pháp ở Kiến An thì bác có quen? Tôi thì ít khi gặp họ lắm, bởi vì là họ đến đây thì mình lại ở chỗ khác chứ không thể gặp được, bởi vì chúng tôi với họ là không thể gặp với nhau. Thế có ai mà thực tế làm cho họ thì mới ở với họ được, chứ còn mình đối cái dạng Việt Minh thì ở sao với Pháp được. Thế mình còn nắn nút này khác, cái người phía Pháp thì họ đâu là súng, đâu trước khi họ đến một cái địa phương nào thì họ bắn móc chê trước này, cái rồi cho máy bay dò la trước này, họ phải phong tỏa trước, bây giờ là họ mới đến chứ không phải họ đến trước đâu. Thế cho nên là bọn tôi thì gặp mặt thì ít khi gặp nhau. Nếu mà đã đánh giáp lá cà thì một mất một còn, là không đã gặp nhau thì không thể một sống một chết, không thể. Ông nội của anh này viết thơ về thì rất là hãnh diện. Nói là qua Việt Nam để mà làm cho nước Việt Nam tự do với văn hóa. Không về phía Pháp thì người ta phải nói như thế, đi để khai hóa. Thế nhưng mà phía Việt Nam thì đây là đi chiến đấu chống kẻ thù. Đây là hai cái lực lượng đối lập nhau, là như thế. Hai bác có nhớ họ khai hóa thế nào không? Thì lúc đó thì cuộc chiến đấu giành giật giữa bên Việt Nam với người Pháp rất là quyết liệt. Nhưng bọn tôi đây là lực lượng bộ đội, lực lượng chiến đấu, không ngoài
rơi vào tay Pháp thì thịt luôn. Có những người thì nó bắn chết ngay, có những người thì nhưng bắt mà đi tù như là chúng tôi thì là... Thế còn nếu mà không nếu mà nhờ lúc bây giờ gặp được Pháp thì bên này cũng phải thịt luôn. Một mất một còn, hai lực lượng đối kháng hoàn toàn. Đấy, cái lúc đó là tình thế nó quyết liệt đến như thế. Nous vivions dans cette ruelle avant notre départ en France. Nous, les enfants du quartier, passions notre temps dans la rue pendant que les adultes bavardaient sous le seuil de leur porte. Khoảng năm 85, 86 thì tôi mua cái nhà này ở đây. Rồi từ đó cho đến nay. Nhà trắng. Đây đó, đúng rồi đây. Xinh quá à. Ồ, dạ, hay là chị khen để là cho vui. Đó Chắc là có lẽ là cái một cái nhỏ lắm chứ không có cao gì. Một trong những 3-4 cái nhà này để nhìn không có ra được. Quên số rồi. Thì chắc có lẽ là sẽ bị thay đổi hết, mình không nhận ra được. Cũng có một số những người đi về đến thăm cái nhà của mình. Nhưng mà hồi đó tôi đi cũng còn nhỏ. Dạ. Chị năm 75 năm đó là tôi mới 15 tuổi. Ồ, vậy là mà sao 15 tuổi mà chị còn nói tiếng Việt tốt quá ha. Dạ, không có thể thiếu từ nhưng mà giọng đồ không giọng có. Giống hả? Dạ không có giọng hoàn toàn không có bị lệch á, không nhiều tại người. Vì con cha mẹ anh chị em nhiều lắm. Ở đây. Ở bển á. Ra ở bển vẫn gặp nhau vẫn nói tiếng Việt. Có nhiều người đi lâu quá rồi cái giọng ậm á. Tôi thì có chồng Pháp. Dạ. Rồi xin lỗi là con chị là có biết tiếng Việt không? Từ hồi sanh ra cho đến 5-6 tuổi thì tôi nói tiếng Việt, nó nói tiếng Việt. Rồi bây giờ chừng nó đi học rồi cái bà quên mất. Nó không chịu trả lời bằng tiếng Việt. Chắc nó ngại. Có bao giờ nó mặc cảm nó là người Việt không? Nó con cái đó là tùy mình dạy. Nếu mình mặc cảm thì nó mặc cảm. Mình dạy nó hoàn toàn là khi mà hãnh diện chứ. Hãnh diện à? Hãnh diện chứ. Hãnh diện. Là có mẹ Việt Nam. Chắc mà tôi nghĩ là ăn thua là bố mẹ đấy. Ví dụ như nhất là người phụ nữ Việt Nam hay níu con cái tập quán Việt Nam. Sống là mình đi ra nước ngoài rồi thì không có đòi hỏi sống như bên Việt Nam được. Đúng vậy phải. Cũng phải hòa đồng sống với mình. Dạ. Nhưng mà gốc của mình ở đâu thì nói cho con
Dạ. Hiểu nó ăn gì chứ. Ma grand-mère vivait à la campagne. Je la revois encore. Le soir venu sur son divan en bois, en un seul geste, elle dénouait son chignon. Alors toute sa longue chevelure de paysanne roulait sur son dos pour descendre jusqu'à la taille. Je pouvais y glisser mes doigts et ses cheveux sentaient bon la noix de coco. À Hanoï, j'ai retrouvé Geneviève. Geneviève, je l'ai rencontrée lors d'un stage de danse. Elle avait 17 ans et moi 23. Nous n'avons plus cessé de nous raconter l'une à l'autre. Je lui parlais souvent de Saigon et de ma famille, de mes difficultés et rêveries. Mes histoires la touchaient et avec elle je pouvais en rire. Maintenant, elle vit à Hanoï. À côtoyer les Vietnamiens au quotidien, à vivre, partager les habitudes, des choses comme ça, je me rends compte à quel point pour moi, j'étais plus tellement vietnamienne. Et ça aussi, donc j'avais commencé à te le dire un peu. Au début, je te disais, il y a des tuettes partout. Et maintenant, il n'y en a plus. Maintenant, je me dis, tu y es plus. Ouais, c'est-à-dire que maintenant, je mesure dans ce que ça veut dire la biculture. C'est pas l'assemblage de deux cultures, c'est la construction qui se fait à partir d'un passé qui est le sien, et puis, comme tu dis, d'une autre nourriture, et ça construit encore autre chose, qui est tout à fait particulier. En arrivant, j'étais vraiment ouverte, je venais avec plaisir, j'étais émerveillée par la beauté des rues, donc les plantes, les pagodes dans les rues, etc. Mais vraiment, vraiment déboussolée, hein. Vraiment, je comprenais rien. Et puis ne pas pouvoir parler aux gens, ça m'a vraiment, tout perd son sens. Hein. Qu'est-ce qu'on fait dans un pays quand on ne parle pas la langue ? Qu'est-ce qu'on fait là ? Ouais, vraiment. Donc oui, alors j'ai fait beaucoup d'efforts, parce que c'était quand même difficile. J'étais à l'université de Bacroix pendant 4 mois. Petit à petit, ça m'a permis de commencer à aller faire mes courses et avoir... Même si on se comprenait mal, il y avait quelque chose entre nous. Il y a eu un moment où après, je me suis dit peut-être que je comprenais trop, parce que je comprenais les moqueries dans la rue, et ça c'était pesant. Ah oui, on se moquait pas de toi parce que tu apprenais le vietnamien, mais on se moquait de toi. Ouais, tu passais devant. Et j'entendais, on se moquait beaucoup des étrangers. Et quand j'ai commencé à comprendre ça, là, j'étais assez... je me suis dit peut-être j'aurais pas dû apprendre finalement. J'aime écouter Geneviève. Elle se questionne sur l'image que les Vietnamiens ont d'elle et vit sa différence comme une fragilité. Cet exil volontaire la déstabilise, mais je pense qu'elle parvient enfin à trouver son propre chemin. Je me retrouve très proche de mon ami. Mon parcours est parallèle au sien. « 20 août 1949, Maoré. Mes chers parents, 2 fois par semaine, les quelques 80 écoliers de Maoré viennent en cortège au poste recevoir de menus soins. Un cachet de quinacrine antipaludéen et un bonbon car la quinacrine est très amère, offert par le Quan Ba. Ici d'ailleurs les gens me donnent le titre de Quan Lon, seigneur. J'ai exigé du conseil de notables que leur traitement mensuel soit porté pour le directeur de l'école à 450 piastres et pour son adjoint à 400. J'ai obligé le village à faire les frais d'un cantonnier, ce n'était pas un luxe. Mon infirmier donne des soins gratuits à tous les malades qui se présentent au poste. Il fait également les accouchements. Il vaccinera prochainement contre la variole et le choléra.
him, what does he want to do? Hiếu, please. He wants to sell a house. He wants to build a house. Yes, he wants to build a house. Thank you. Thank you, Phan Vũ. And one more. Yes, Linh Lâm, please. Yeah, what does she want to do? Yeah, Nhật Tân, please. Do you want to write a book? Yes, I do. Tôi có 2 con trai. Con đầu của tôi là năm nay 10 tuổi và con thứ hai của tôi là năm nay 2 tuổi. Đứa lớn là đang đi học đó. Cho nên là chưa đến mức độ khó khăn, nhưng nếu như mà cả hai đứa cùng đi học với mức thu nhập như hiện nay thì cũng có một chút gọi là khó khăn. Cho nên là tôi thường phải đi làm thêm. Ngoài cửa hàng cắt tóc ra, tôi còn đến làm thêm ví dụ như là móng tay chân, hoặc là làm massage mặt, hoặc là cắt tóc cho người ngoại quốc. Em cũng muốn là em sẽ cố gắng phấn đấu, mặc dù là công việc có vất vả hay là mình sẽ phải làm nhiều thời gian, hoặc là mình có phải chịu khổ một chút, nhưng mà sẽ phải lo cho 2 đứa con của em nó phải học đến nơi đến chốn. Và sau đại học đó là nếu như chưa xây dựng gia đình thì có thể học thêm 2-3 cái bằng đại học nữa. Ví dụ như là bằng quản trị kinh doanh, hay là về ngành y, hay là đại học y, hay là đại học mở, hay là đại học ngoại ngữ đó. Thì nếu như càng nhiều bằng đại học thì càng dễ xin việc. Đó. Thì khi mà đã có nhiều bằng đại học thì nó sẽ rất dễ xin việc. Mà xin việc thì lương của nó sẽ ổn định khá cao. Thì cuộc sống của con em mình nó sẽ không phải khổ như mình. Thế nhưng mà em thấy là nói chung là cuộc sống của người ngoại quốc nó hơn người Việt mình cũng khá nhiều. Cuộc sống của họ rất là tân tiến. Ví dụ như là con cái của người ta rất là, em thấy rất là thông minh. Rồi là nói chung nó được sinh hoạt của nó rất là cao. Ví dụ được ăn uống quá đầy đủ so với con của mình ở nhà chẳng hạn như thế. Tức là đôi lúc có một chút gì đó, ví dụ như là so bì đó. Tức là đôi lúc là chạy lòng cho con nhà mình, nói chung là không được như thế đó. Dân ở đây coi vậy chứ không phải ngu như ta tưởng. Mà Mỹ đã cai trị, Tây đã cai trị, Diệm đã cai trị, Thiệu cai trị, sau Chu Nghĩa cai trị. Rồi thấy bây giờ mình xây dựng tổ quốc, nó khó, là muốn thành một nước tư bản không phải dễ. Người ta muốn chế ra cái điện thoại, người ta phải cả 100 năm ta mới chế ra được. Mình học rồi liền lại, từ cái đó dễ làm, không phải dễ. Mỹ nắm hết. Thành ra Mỹ không thấy nữa nhưng mà vẫn ở đây. Đô la. Tôi giờ tháng mà được 200 đô là tôi không tôi chơi, tôi thành ông vua. Đàn ông Việt Nam phải làm ra tiền bao nhiêu. Mà tiền hiểu là phải đô la. Mà cái quan niệm của tôi tới giờ phút này 80 tuổi. Tây phương là Tây phương. Lo đi dân sẽ lo đi dân, lốc xí răng, không có gần nhau được. Nhưng mà ảnh hưởng Tây phương rất nhiều. Nhiều là cái đời sống, về technique, về xe cộ, mobility rồi đó ảnh hưởng Tây. Nhưng mà cái suy nghĩ là cái suy nghĩ của Đạo Phật.
9 juin 1948, Kianan. Un calme absolu règne. Mes tirailleurs anamites jacassent sur un mode aigu dans le fond de la cour. À la clarté d'une lampe à carbure, 4 marsouins, non loin de là, se livrent aux joies de la belote. J'aperçois devant moi la croix du Sud, brillante sur la voûte constellée du ciel. Dans la nuit mystérieuse et opaque, je suis le maître après Dieu de ce rectangle de 20 mètres sur 100 que limite une palissade de bambou. J'ai la responsabilité de vie humaine et des pouvoirs souverains. À peu de distance, le village indigène dort, comme jadis dormaient au pied du château fort les hameaux des paysans. Mais si je me sens l'âme d'un baron, je ne pousse pas toutefois la ressemblant jusqu'à faire battre les eaux des mares voisines par les manants pour faire taire les crapauds buffles dont les coassements emplissent la nuit. Quay cái chỗ này, đây chính cái chỗ này là trước là cái đây là cái bàn này là cái chỗ để treo tù nhân bắn ở chỗ này đây này. Dạ. Đây cái chỗ này. Mà tức là ở trong nhà. Trong nhà nó kiểu nó xây rỗng đấy. Dạ. Xây rỗng nên không có xà gì nó treo lên không bắn, thế là các cụ kể lại như thế. Dạ. Dân họ phá hồi chừng nào vậy cô? Cách đây phải vài ba năm rồi. Vì là bộ đội họ không bỏ, họ không trông gì nữa, thế là dân họ phá đi để họ vỡ đất họ trồng mà. Dạ. Rồi chia nhau đất hả? Không, cũng không được chia đâu. Mỗi người phá một ít này trồng cũng phải trả sản lượng về đoàn bộ đội đấy. Cũng phải trả tiền thuế, mỗi một bạt là người ta đo bao nhiêu mét thì là mình phải trả tiền. La caméra tournée vers ce carré de jardin encombré de quelques ruines intrigue. Une villageoise est venue m'interroger, munie d'un dictionnaire anglo-vietnamien. Nous ne nous sommes pas compris. Nous avons échangé des regards curieux, interrogateurs, amusés. Lorsque Tibac est arrivé, tout s'est éclairci. La jeune femme croyait que je prenais des mesures pour préparer les plans d'une future usine. Elle voulait savoir ce qui s'y fabriquerait. Chiao exerce le métier de chargé de projet en architecture. Toutefois, à 49 ans, sa vocation reste la peinture. Về con trai thì đang làm cho một cái công ty về điện thoại của Mỹ. Đối với những cái công ty mà về telecommunication đó là họ rất cần về những cái chuyên viên về mạng đó. Mà ở Việt Nam thì nó rất là hiếm đó. Và cộng lại với lại là cái tiếng Anh của cháu, tại vì học cũng được học từ nhỏ đó, thành ra cũng khá. Là cháu đã bắt đầu học từ mấy tuổi? Là từ lớp mẫu giáo là ở nhà đã cho học rồi. Thành ra bây giờ là cháu sử dụng tiếng Anh như một cái ngôn ngữ thứ hai. Anh thấy ở nước ngoài vào rồi có cái gì tốt mà anh để ý, anh thích nhất? Cái người Mỹ, cái văn hóa Mỹ, ví dụ như cái hiệu quả về cái kinh tế thì nó có, nhưng mà làm ăn là kiếm tiền để làm thế nào cho nó có cái lợi nhuận thì nó có hiệu quả. Nhưng mà còn kèm theo nó là những cái tác động xấu thì là không được, bất chấp. Nó không có mang lại những cái thì tôi thấy rằng cái ảnh hưởng này hiện nay rất mạnh trong thanh niên nam nữ. Mà những cái yếu tố văn hóa khác thì không được chú trọng nhiều. Nó như sách bây giờ là không đọc, rồi cái gì mà nó đúng là nó hơi khó một chút ấy, thì không thích. Mà thích tiêu xài, rất thích tiêu xài.
cái bây giờ hỏi một người trẻ tuổi Việt Nam, ví dụ bây giờ Việt Nam là có cái gì thì đôi khi nhiều khi họ cũng không biết đó là cái gì á. Họ lúng túng hay là cái gì áo dài hay là cái gì đó, họ cũng không biết nó là Việt Nam là có cái gì nữa. Họ không biết là cái Việt Nam có cái gì hay, một cái gì đó. Ngay cả tôi, cái này mình cũng nói thẳng luôn, ngay cả nhà nước nữa, khi mà muốn giới thiệu Việt Nam đến nước ngoài cũng không biết giới thiệu cái gì, cái cô thiếu nữ mặc cái áo dài hay là có cái hình trống đồng gì đó, rồi mấy món ăn rồi thôi hết rồi, không còn cái gì nữa. Thành ra ở thành phố này, ví dụ để mà giữ cho một cái đứa con đó, mà nó phát triển được, nó tiếp cận được với lại cái khoa học, những cái mới mà giữ cho nó được, mà nó không có bị những cái ảnh hưởng xấu là rất khó, rất khó. « 19 juin 1949, Kienan, dimanche après-midi. Mardi prochain, je prends le commandement de la première compagnie du 23 et rejoins Maoré. Maoré. Ce nom me plaît, il a une sonorité sympathique. Je n'en connais rien jusqu'à présent, sinon que je sais simplement qu'il s'agit d'un village situé sur la RC18 à 25 km nord-nord-ouest d'Haiphong, bâti sur les premiers contreforts du massif tonkinois, aux environs des fameux charbonnages. Les Viettes sont en face, dans la montagne. J'ai fait renforcer les palissades de bambou qui ceinturent la localité et décidé l'érection d'une tour, placée à l'entrée du village et dont le feu des meurtrières battrait la rue en enfilade. C'est un ouvrage carré de 8 mètres de hauteur, à 2 étages, mesurant 6,20 mètres de long sur 4,70 de large, bâti en pierre de taille et dont les murs font 60 cm d'épaisseur. Tous les maçons du coin ont été réquisitionnés, au taux de 15 piastres par jour. J'ai dû surveiller moi-même le travail car ces gens-là n'ont qu'une notion très approximative de la verticale et des idées assez fantaisistes sur la composition d'un mortier. Je m'attendais à voir cette tour à Maoké. Nulle trace. Elle aurait été détruite pendant le conflit. La réalité de mon grand-père reste insaisissable. Il n'a rien laissé.
seuls les blocos persistent bien après les hommes. Et c'est tout ce que cette histoire nous renvoie. La recherche de traces me semble de plus en plus pathétique. Partout l'activité règne. Le présent au Vietnam a des visages, des odeurs, des sons et s'impose dans la rue. Le quotidien de tous est irrémédiablement lié à l'ouverture économique du pays et nous cherchons désespérément des signes sur quelques ruines. Ce que mon grand-père a vécu en Indochine est parti avec lui. Ce que ses lettres en restituent raconte l'histoire. Son personnage est double. D'un côté, l'homme qui grenouille dans les rizières, commande sa troupe, surveille l'indigène et se bat. De l'autre, l'homme qui écrit, assis à son bureau. Celui qui écrit les lettres se nourrit de l'aventurier qui ne vit que dans l'instant, n'a ni passé ni futur. Il tente d'en dessiner les contours avec minutie. Si j'ai accès à l'homme qui écrit, je cours en vain après celui qui a passé 30 mois de sa vie ici. André a quitté définitivement ce qui s'appelait encore l'Indochine française au mois d'août 1950. Il n'a pas rempilé, contrairement à plusieurs de ses amis. Il est retourné ailleurs, en Outre-mer, notamment pour enseigner dans des écoles d'enfants de troupe. Cette fois, sa famille l'a suivi. Il ne suffit pas de partir pour que l'histoire s'achève. Elle nous rattrape quand nous nous y attendons le moins. Quelques ouvriers au bord d'une nationale nous font signe. Phải đôi đá chứ. Đôi đá. Quay nhưng mà trông nó phải trông là phải như này nhá. Cái tài liệu mà không qua được không ai làm. Ôi giời. Ta chút tíu. Được chưa? Được rồi gì? Được rồi. Nào. Biết đây em ra đây là bê đá mà quay phim này. Các anh làm việc gì ở chỗ này à? Đây là đổ vôi. Xây dựng để sản xuất vôi. Cứ đốt hoài à? Ngày nào cũng đốt. Ngày nào cũng đốt. Cứ vào xong lại ra. Cứ đội đá vào trên, than vào trên thì lấy vôi dưới ra để bán cho người ta ăn hàng ngày. Rồi cái vôi nó ra chỗ nào à? Kia, cửa nó kia. Các anh là 4-5 người làm ở đây à? Vâng. 6 người. 6 người. Sáng chiều như vậy? Cả ngày. Cả ngày. Ăn cơm ở đây à? Ăn ở đây, ngủ ở đây. Ngủ ở đây luôn? Ngủ ở đây luôn. Dạ. Vất vả lắm. Các anh làm một tháng lương được bao nhiêu à? Tính tiền Việt ra là bao nhiêu? Tính tiền Việt khoảng 200 triệu. Đấy, tính tiền Việt cái công lao động Việt Nam nó rẻ mạt lắm kìa. Cái đồng tiền Việt Nam nó không quy đổi vào bất cứ một cái việc gì. Anh không muốn nói lương anh à? Lương mà nói về lương tháng thì lương được khoảng 400-500 thôi. 400-500 tiền Việt thôi. Có nghĩa là người Việt Nam lao động có nghĩa là đủ nuôi bản thân mình, sau đó nuôi một đứa con kèm theo. Thế thôi. Còn ngoài ra thì có nghĩa là không nuôi được ai cả, bố mẹ phải cho tôi khác. Bố mẹ già bố mẹ chết, con cái làm con cái ăn, không nuôi được nhau. Con bố mẹ. Cuộc sống nói chung là người dân Việt Nam, người dân lao động thì bao giờ vất vả. Thế còn lại là những cái người gọi là công chức thì cuộc sống nó khá hơn. Thế còn đâu là gọi dân lao động thì đâu cũng vậy. Thế chị là người Pháp hay là Dạ, Việt Nam ở Pháp. Việt Nam ở Pháp à? Dạ, còn anh này là đồng nghiệp Pháp. Việt Nam ở Pháp. Cách đây khoảng 80 năm là Pháp vẫn đốt vôi. Hôm xưa có ông nói đấy. 80 năm rồi về trước là vẫn đốt vôi. Nhưng mà cơ bản này, phóng sự lại là cơ bản là vì Pháp ấy. Việt Nam nó khổ đã lên công nghiệp nó tiến hóa rất nhiều rồi. Đấy. Bởi vì đồn bốt nó xây dựng nó đàn áp nhân Việt Nam nhiều quá.
Đồn bên này đây, bên này quay đồn này. Cái nền công nghiệp nó thấp đi. Chốc chị ra quay cái lô cốt gì đó, Pháp xây dựng. Quay rồi. Quay rồi. Đấy. Còn một cái Pháp còn rồi. Đúng ra thì ví dụ mà nó không bị gọi là lô lệ do Pháp ấy thì cái đời sống nhân dân Việt Nam nó còn tiến hóa hơn cả Pháp. Có cần xếp đá để đội không? À Saigon, le professeur Bay a insisté pour nous rencontrer. Il est le fondateur d'une école élémentaire privée. Contrairement à notre attente, il nous propose de visiter non pas son école, mais un autre établissement situé de l'autre côté de la rue. Bản thân tôi là bác sĩ nhi khoa, vì thế tôi với cái 30 năm trong nghề tôi đã gặp nhiều cháu điều trị những cháu như này, thì trong quá trình làm việc thì thấy là mấy có các cháu mà bị nhiễm chất độc da cam thì bây giờ bắt đầu mới để ý đến, thì sau 30 năm thì bây giờ cái thế hệ đó bắt đầu nó mới nổi lên, chứ còn trước đây thì không có. Ví dụ như một anh đi chiến đấu, đi đánh nhau ở cái vùng đó về đẻ những người con đấy có khi bình thường nhưng con của người con nó bắt đầu biểu hiện. L'agent orange est un défoliant très toxique contenant de la dioxine. Il fut massivement déversé par l'armée américaine de 1962 à 1971 afin de détruire le parapluie végétal qui protégeait l'armée nord-vietnamienne au Sud-Vietnam. Và hỏi và tìm hiểu lại lịch sử thì những cháu mà thứ nhất 2 dạng bệnh. Một là thiểu năng trí tuệ, tức là chậm hiểu biết, chậm nói, điếc, rồi dị tật bẩm sinh. Còn những cháu mà bị thiểu năng trí tuệ thì hình hài tốt thì nó suốt đời bị một cái không làm gì được thì phải nuôi nó suốt đời. Những trẻ này về nói chung mà được chăm sóc tốt nó lại sống rất lâu. Bởi vì nó không phải suy nghĩ, nó không phải va chạm với cuộc sống xã hội, nó chỉ có ăn rồi nó ngồi một chỗ chẳng hạn thế. Thế rồi cho nó xem cái tivi thì nó cứ nhìn tivi xanh xanh đỏ đỏ, nó cũng không hiểu nó như thế nào, nhưng mà những cháu nó sống thì có những cháu người đã sống được cả 40-50 tuổi. Nhà nước đã nhìn thấy và cũng rất là mừng là đã có Ủy ban chất độc da cam của toàn quốc hiện nay đang tổ chức lấy chứng minh những cháu như thế để mà viện với bên Mỹ để người ta sao ta nhìn lại là người ta sai thì người ta cho một cái quỹ để hỗ trợ thì chính là nuôi lại những cái cháu như thế. Thế còn bây giờ mới tự phát thôi với tấm lòng của các mọi người. Je ressens un certain malaise, comme un sentiment de culpabilité. J'en veux à mon grand-père pour un crâne que la guerre a posé sur sa commode. J'en veux à mon pays pour une aventure dans laquelle il s'est leurré. J'en veux à mon Occident pour son sentiment de supériorité. Mais je reste attaché à mon pays. Je ne renie pas les miens. Je voudrais juste vivre en paix. La colonisation et les guerres forment le passé récent du Vietnam. Elles font partie de mon histoire intime, celle qui raconte l'exil de ma famille et notre long cheminement pour trouver notre place en France.
Je voyais Saigon depuis les ruelles de mon quartier avec mes yeux d'adolescente. La ville de mon enfance aujourd'hui se métamorphose et m'échappe. Je ne la reconnais pas, je la découvre. Ho Chi Minh Ville est devenue une mégapole de 8 millions d'habitants qui n'en comptait que 500 000 en 1946. La ville croît dans toutes les directions. Les traces de la colonisation française deviennent toutes petites à côté des buildings. Cette histoire s'enfonce dans la terre. La ville en digère les vestiges. La vie moderne n'a que faire de ce qui fut la perle de l'Orient.